Con trai của Triệu Lệ Dĩnh hát trên sân khấu trong bộ vest trắng, giọng hát ngọt ngào và đẹp trai. Con trai Triệu Lệ Dĩnh đã làm bùng nổ sân khấu trong bộ vest trắng. Giọng hát của con trong trẻo và truyền cảm. Con tự tin và điềm tĩnh như một người trưởng thành thu nhỏ. Con là sự kết hợp hoàn hảo giữa tài năng và học thức. Con có một tương lai tươi sáng phía trước. À, nhắc đến cô tiểu thư Triệu Lệ Dĩnh thì hôm nay tôi không thể không nhắc đến cô ấy. Nhìn ngày hôm đó, anh ấy mặc một bộ vest trắng như tuyết, đứng ở chính giữa sân khấu, khuôn mặt nhỏ nhắn nghiêm túc, đôi mắt có chút tinh nghịch của trẻ con, nhưng cũng có chút trưởng thành và vững vàng. Lúc đó, tôi nghĩ đứa trẻ này đẹp trai như một người lớn thu nhỏ, trời ơi, đáng yêu quá. Ai có thể nghĩ rằng cậu con trai quý giá này, người vẫn chưa trưởng thành như tính cách của cha mình, lại có thể hát lưu loát như vậy trên sân khấu. Thành thật mà nói, cô ấy biểu diễn như một ca sĩ chuyên nghiệp và giọng hát của cô ấy ngọt ngào đến mức làm tan chảy trái tim tôi. Có thể bạn tò mò, giọng nói này giống giọng của ai? Tôi cũng tự hỏi, liệu nó giống sức hút sâu sắc của cha tôi hay giống phong cách quyến rũ và rõ ràng của mẹ tôi? Trên thực tế, không có câu trả lời chắc chắn nào cả. Có thể là do tài năng, hoặc cũng có thể là do cả hai. Tất cả những gì tôi biết là khả năng ca hát của anh ấy không phải tự nhiên mà có. Anh ấy hẳn phải có một sợi dây đàn trong đầu, được anh ấy điều chỉnh cẩn thận, để giọng hát của anh ấy luôn chạm đến trái tim mọi người. Khi nói đến việc học hát, tôi không nghĩ là bé có thể học được ngay lập tức. Đứa trẻ nào có thể thành thạo những điều này ở độ tuổi còn nhỏ như vậy? Cần có người hướng dẫn và chỉ bảo, hoặc có thể đó là kinh nghiệm sân khấu có được ở nhà. Điều này cũng khó nói, đứa trẻ này đã có cảm nhận về sân khấu từ khi còn nhỏ. Hãy nhìn sự tự tin của anh ấy xem, sao nó lại có thể là một điều ngẫu nhiên được? Phải có bí mật nào đó đằng sau điều này, có thể là vì anh ấy đã sống trong phòng thu và trên sân khấu nhỏ từ khi còn nhỏ, và anh ấy bị ảnh hưởng bởi điều đó, nên nó có cảm giác tự nhiên như uống nước vậy. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm vô cùng khi thấy anh ấy mặc bộ vest trắng và đứng thẳng. Bộ đồ trắng, thật là một biểu tượng rực rỡ của sự cao quý. Trong khoảnh khắc, tôi có thể tưởng tượng ra cảnh anh ấy đứng dưới ánh đèn xoài lớn đó, giống như một quý tộc nhỏ, hoặc có lẽ là một ngôi sao tương lai của một gia đình nổi tiếng nào đó. Bạn có biết tại sao tôi lại hào hứng như vậy không? Bởi vì đây là một sự khởi đầu hoàn toàn mới, sự phát triển của một ngôi sao nhí. Trong ngành giải trí, việc tích lũy kinh nghiệm không phải là điều dễ dàng. Cậu bé không hề tỏ ra lo lắng trên sân khấu, thậm chí còn có vẻ tinh nghịch trên khuôn mặt, như muốn nói với mọi người rằng, tôi nhỏ bé nên tôi rất dũng cảm. Nhưng thực tế, sự tự tin không thể kìm nén, ánh sáng trong mắt, giọng nói nghe trong trẻo nhưng có chút tệ, tất cả đều cho thấy anh đã chọn đúng hướng trên con đường trưởng thành của mình. Tôi vẫn thắc mắc, với vẻ ngoài đẹp trai như vậy, liệu anh ấy có thể không có dòng máu từ bất kỳ cha mẹ nào không? Tất cả những gì chúng ta biết là cha của anh ấy là ai? Ông ấy hẳn phải là một nhân vật huyền thoại, hoặc ít nhất là một nhân vật quan trọng được mọi người trong và ngoài giới biết đến, nhưng không ai biết cha ông là ai. Có phải là để bảo vệ trẻ em khỏi bị làm phiền không? Hoặc có thể gia đình này rất kín tiếng và không muốn bị lộ diện. Nó rất bí mật, giống như một tấm màn bí ẩn che phủ nhân vật chính đằng sau hậu trường. Tôi đoán, với những bậc cha mẹ tuyệt vời như anh ấy, đứa trẻ họ nuôi dạy hẳn phải rất tài năng và tự tin. Bạn có thể tự hỏi, với khả năng ca hát tuyệt vời như vậy, liệu đứa trẻ có học theo cách đặc biệt không? Tôi nghĩ giọng hát của anh ấy không chỉ hay mà còn có sự kết hợp giữa tài năng và kỹ năng, điều này thực sự đáng ngưỡng mộ. Có lẽ đó là bẩm sinh, nếu không thì làm sao cậu bé có thể thành thạo như vậy khi còn nhỏ như vậy? Nhưng nếu thỉnh thoảng bạn nghĩ về điều đó, sự hướng dẫn và đào tạo từ giáo viên cũng là điều không thể thiếu. Suy cho cùng, việc biến tài năng thành kỹ năng cần có thời gian và nỗ lực. Trong trường hợp tốt nhất, đó là kinh nghiệm sân khấu tích lũy từ thời thơ ấu đã giúp anh trưởng thành một cách vô thức. Điều tôi đặc biệt ngưỡng mộ là thái độ bình tĩnh và điềm đạm của anh ấy, giống như một người trưởng thành, hoặc một ông hoàng sân khấu bẩm sinh. Đây không chỉ là vấn đề tài năng mà còn là sự nuôi dạy và đồng hành của cha mẹ. Bạn thấy đấy, một khi bạn mặc bộ đồ trắng đó, đó chính là lúc bạn phô bày thần thái của mình. Cậu bé đẹp trai đến mức dù ở giai đoạn nào, chúng ta cũng cảm thấy rằng em bé này sẽ trở thành một người đàn ông tuyệt vời trong tương lai và không ai có thể ngăn cản được.
Giống như niềm đam mê được khơi dậy bởi màn trình diễn này, không chỉ gây ấn tượng mạnh về thị giác mà còn sưởi ấm trái tim. Tiềm năng của một ngôi sao trẻ như vậy không chỉ nằm ở khả năng biểu diễn trên sân khấu mà còn nằm ở sự kỳ vọng của những người xung quanh, sự nuôi dạy của cha mẹ và lòng dũng cảm xuất phát từ tận đáy lòng. Suy cho cùng, trẻ em chính là nhân vật chính của tương lai và mọi người đều có thể thấy điều đó. Nhìn anh ấy mặc bộ vest trắng, hát, mắt sáng ngời, tôi thực lòng hy vọng chàng trai trẻ này có thể tỏa sáng trên sân khấu trong tương lai. Biết đâu lần tới khi bước trên thảm đỏ hay bước lên sân khấu lớn, chàng trai đẹp trai nhỏ bé ấy có thể trở thành tâm điểm chú ý tiếp theo của ngành giải trí không? Tôi tin là sẽ như vậy, có lẽ hôm nay chỉ là sự khởi đầu, một lời tuyên bố thầm lặng, tương lai thật hứa hẹn. Và tôi chỉ muốn lặng lẽ dõi theo cậu bé nhỏ này lớn lên từng ngày, và chứng kiến cậu sử dụng tài năng và sự chăm chỉ của mình để tạo nên con đường ngôi sao sáng chói của riêng mình. Con đường phía trước dài như dải lụa mịn màng, phủ đầy ánh sao trong mơ, và anh chính là tia sáng thắp sáng bầu trời đêm tỏa sáng và rực rỡ. Siang, 6 tuổi, cao 140cm và có khả năng toàn diện vượt trội hơn 92% so với các bạn cùng trang lứa. Điều này là nhờ các bữa ăn thể thao sữa được chế biến khoa học của Triệu Lệ Dĩnh, phương pháp dạy trượt tuyết thực hành của Phùng Thiệu Phong, góc đọc sách về khủng long trên phim trường, khảo cổ học thực tế ảo và các chương trình giáo dục dựa trên tình huống khác, chứng minh rằng gen là ngọc thô. Sự chăm sóc của cha mẹ là con dao khắc, cha mẹ ly hôn sử dụng phân công lao động để đồng hành cùng con cái, và trong hoạt động cứu hộ khẩn cấp tại các khu trượt tuyết ở Hokkaido và các hoạt động bảo vệ môi trường ở Tam Á, họ đã tạo ra con cái của người khác. Hãy cho tôi biết, làm thế nào một cậu bé 6 tuổi có thể trở thành chủ đề nóng trên Internet đến mức vô số cư dân mạng phải thốt lên, cậu bé thật nổi tiếng. Cách đây một thời gian, Triệu Lệ Dĩnh đã đăng tải một video, bài tập bóng, ghi lại cảnh cô và con trai, Tưởng Tường, quay tại phim trường. Hai mẹ con mặc đồ thể thao cùng màu, động tác nhịp nhàng, ăn ý như đã tập luyện cả 180 lần. Trong ảnh, Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười nhẹ nhàng, nhưng Tưởng Tường lại tỏ ra nghiêm túc, vung tay vung chân dữ dội. Cảnh tượng ấm lòng này ngay lập tức trở thành chủ đề nóng, nhưng tôi không khỏi thắc mắc, liệu cậu bé này có thực sự dựa vào ngoại hình điển trai và người mẹ nổi tiếng để trở nên nổi tiếng không? Hay còn có một câu chuyện khác ẩn chứa đằng sau nó? Chúng ta phải đào nó ra một cách cẩn thận. Trước tiên chúng ta hãy nói về anh chàng nhỏ bé này. Siang, 6 tuổi đã cao tới 140cm. Thật là một ý tưởng tuyệt vời. Theo tiêu chuẩn tăng trưởng trẻ em quốc gia, chiều cao trung bình của một bé trai 6 tuổi chỉ khoảng 115cm, nhưng thực tế bé cao hơn thế rất nhiều. Không chỉ vậy, khả năng phối hợp và chuyển động nhanh nhẹn trong video giống như một vận động viên nhí, điều mà trẻ em bình thường không có được. Một số người cho rằng đó là do gen mạnh của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Suy cho cùng, cả hai đều nổi tiếng vì có nền tảng tốt trong giới. Nhưng tôi nghĩ, chỉ có gen thôi là không đủ. Thống kê cho thấy 70% chiều cao của trẻ được quyết định bởi di truyền, trong khi 30% phụ thuộc vào chế độ dinh dưỡng và luyện tập. Triệu Lệ Dĩnh đã đăng tải bức ảnh về bữa ăn thể thao gồm trứng, sữa và bài tập mà cô đã chuẩn bị cho Tương Hương, cùng với bài tập bóng tối trên phim trường. Đây không phải là kết quả của chế độ ăn uống và tập luyện khoa học sao? Gen là một mảnh vật liệu tốt và cần có kỹ năng thực sự để khắc chúng một cách cẩn thận. Nói về sự chu đáo, phương pháp nuôi dạy con của Triệu Lệ Dĩnh thực sự không hề đơn giản. Khi cô ấy quay phim The Creator, một góc đọc sách đã được dựng lên trên phim trường dành riêng cho Siang, nơi chứa đầy các mô hình khủng long và thẻ khoa học. Trong giờ giải lao, hai mẹ con thường tụ tập nói chuyện về kiến thức địa chất, và mắt cậu bé sáng lên như đèn. Mùa xuân năm nay, cô đã đưa Tương Hương đến Bảo tàng Khoa học và Công nghệ Thượng Hải để chơi khảo cổ học VR. Đứa trẻ đeo kính và mô phỏng cảnh đang đào hóa thạch khủng long. Anh ấy nhảy múa vì phấn khích. Triệu Lệ Dĩnh ở bên cạnh, hướng dẫn anh ghi chép và nói về tập tính của khủng long. Dù nhìn nhận thế nào đi nữa, tôi vẫn nghĩ đây là một thủ thuật thông minh. Các chuyên gia cũng cho biết giáo sư Vương, một nhà giáo dục trẻ em, đã nghiên cứu và phát hiện ra rằng phương pháp giảng dạy dựa trên tình huống có thể cải thiện khả năng giải quyết vấn đề của trẻ em hơn 20%, tốt hơn nhiều so với việc học thuộc lòng. Khả năng toàn diện về suy nghĩ,
vượt trội hơn 92% so với bạn bè cùng trang lứa, không thể đạt được bằng cách chơi đùa. Đừng nghĩ rằng Triệu Lệ Dĩnh chỉ biểu diễn một mình, Phùng Thiệu Phong cũng có đóng góp quan trọng. Sau khi ly hôn, hai người không bỏ cuộc mà thay vào đó, họ lập ra một lịch trình nuôi dạy con và áp dụng phương pháp riêng của mình trong kỳ nghỉ đông và hè. Trong kỳ nghỉ đông, Phùng Thiệu Phong đưa Tương Hương đi trượt tuyết, còn trong kỳ nghỉ hè, Triệu Lệ Dĩnh cùng anh đi ngắm biển. Có một sự cố nhỏ xảy ra tại khu nghỉ dưỡng trượt tuyết Hokkaido vào năm 2022. Cậu bé, Xiang Xiang, 5 tuổi đã trượt tuyết quá mạnh và suýt đâm vào lan can. Phùng Thiệu Phong vội vàng chạy tới ôm chặt con trai, tránh cho đứa trẻ khỏi bị thương. Sau đó, ông giảm tốc độ và hướng dẫn các kỹ năng từng bước một, đầy tình yêu thương của một người cha. Tôi nghĩ rằng ly hôn không có nghĩa là tình yêu kết thúc. Hai người này phân công công việc rõ ràng, cùng nhau nỗ lực ủng hộ, Tương Tường, thật sự rất cảm động. Hãy xem lại, Tương Tường, cảm giác trách nhiệm ở độ tuổi còn trẻ như vậy chắc chắn không phải là thứ tự nhiên mà có. Trong kỳ nghỉ hè năm 2024, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa anh đến Bắc Kinh để tham gia hoạt động từ thiện cho Thư viện Nông thôn. Cậu bé đích thân chọn cuốn sách tranh, xe buýt ma thuật và kể chuyện cho những đứa trẻ ở nông thôn. Anh ấy rất bận rộn và cũng rất vui vẻ. Mùa hè năm ngoái ở Tam Á, hai người đã quay một bộ phim ngắn khác về môi trường. Tương Tường giơ đống rác thải nhựa mà anh nhặt được lên và hét lớn, cứu lấy đại dương, về phía máy quay. Sau đó Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục nói về mối nguy hiểm của ô nhiễm. Ngay sau khi video này được phát hành, nó đã nhận được hơn 1 triệu lượt thích trực tuyến. Không thể đánh giá thấp tầm ảnh hưởng của nó. Tôi nghĩ rằng chiêu trò của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ dạy con mình trở nên hiểu chuyện mà còn mang lại điều tốt đẹp, thực sự là kết quả tốt đẹp cho cả hai bên. Phùng Thiệu Phong cũng không chịu thua kém. Trong kỳ nghỉ đông năm 2023, ông đã đưa Tương Hương đến Tây An để xem đội quân đất nung. Trong suốt 3 giờ đồng hồ, hai cha con đã cùng nhau làm mô hình tượng đất nung. Tương Hương liên tục hỏi về việc trùng tu, tỏ ra rất hứng thú. Đây không phải là bài học lịch sử sống động sao? Các cuộc khảo sát cho thấy việc học thực hành có thể tăng khả năng ghi nhớ kiến thức của trẻ lên 30%, tốt hơn nhiều so với việc chỉ đọc sách giáo khoa. Tôi nghĩ phương pháp của Phùng Thiệu Phong không chỉ mở rộng tầm nhìn của trẻ em mà còn rất thực tế. Ai mà không thốt lên, chu đáo, sau khi nhìn thấy nó chứ? Về phần Triệu Lệ Dĩnh, dù bận rộn giành giải thưởng Phi Thiên nhưng cô vẫn dành thời gian cho các con. Cô ấy thực sự là bậc thầy về quản lý thời gian. Sáng sớm, bà đưa Tương Hương đi tập quyền Anh, tối đến cùng cậu đọc sách. Cô cũng bận rộn trong giờ nghỉ giải lao trên phim trường. Khi quay phim The Creator, cô bận rộn đến nỗi vẫn dành thời gian trò chuyện về phim hoạt hình với con trai, thực hành ý nghĩa của việc lắng nghe trẻ con một cách lặng lẽ. Nghiên cứu cho thấy trẻ em của những bà mẹ hiệu quả thường có tính tự giác cao hơn 15%. Đây chẳng phải là một trong những lý do khiến Tương hay đến vậy sao? Tôi thực sự ngưỡng mộ nỗ lực của cô ấy khi cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình. Đây là điều mà người bình thường không thể học được.